In the previous episode of Hello Vietnam, we learned the theme nữa structure, along with experiencing an interesting place with Darren in Đà Nẵng. In today's lesson, we will learn how to use the words cả, tất cả, whole, and all through a very interesting experience using special masks. So what are you waiting for? Hello Vietnam, start now! First, let's get to know our friend Darren. Xin chào mọi người, mình là Win Van Darren. Tiếng Việt tên Win Van Da. Ba mẹ mình người Việt Nam, nhưng mà mình là sinh ở Mỹ, Hawaii. Năm nay mình 24 tuổi. Sau khi học xong đại học ở Mỹ, mình về Việt Nam để hiểu nói ba mẹ sinh ra. Mình rất thích đồ ăn Việt Nam và mình cũng thích tuna não. Mình rất thích tập điệu. Mình yêu không khí ở đây, mình yêu Đà Nẵng. Hôm nay đường phố vui quá. Cuối tuần mà tất cả học sinh, sinh viên, người đi làm thì đều được nghỉ. Rồi còn có cả khách du lịch như chúng mình nên là đường phố rất là đông á. Nhìn này, ở đây diễn gì vậy? Đây là điểm biểu diễn nghệ thuật cổ truyền. Cả ngày có 3 suất biểu diễn, bọn mình vào xem đi. Darren thấy buổi biểu diễn có thú vị không? Hay lắm. Nhìn đấy. Đấy là cái gì đấy? Đây là mặt nạ giấy bồi. Darren có thích không? Có thích. Vậy mai dẫn Darren đi xem nhé. Hello everyone, it's great to have you all back here in our studio of Xin Chào Vietnam or Hello Vietnam. This is a program for learning Vietnamese language through cultural experiences. We have just seen that in the conversation between Darren and his friend, they often used the following structure. Cuối tuần mà tất cả học sinh, sinh viên, người đi làm thì đều được nghỉ. Cả ngày có 3 suất biểu diễn, bọn mình vào xem đi. In Vietnamese, the words cả or whole and tất cả or all are used to refer to the whole or quantity of a group,
But there are differences between these two words. Tất cả or all can be broadly combined with different types of nouns and can stand in front of many index words such as những, các, mọi. For example, ngày mai khai trương, tất cả công ty mặc đồng phục nhé. Ngày mai khai trương, tất cả nhân viên mặc đồng phục nhé. Ngày mai khai trương, tất cả các nhân viên mặc đồng phục nhé. Tất cả những quyển sách đó đều bán rất chạy. The word cả or whole is used only with collective nouns such as gia đình, làng, phố, nước, công ty, cơ quan, trường, lớp, phòng, and nouns indicating time such as ngày, tuần, tháng, or năm. For example, ngày mai cả lớp mặc đồng phục nhé. Cả làng này làm hàng thủ công mỹ nghệ. Cả tháng nay trời không mưa. But remember, the word cả does not combine with plural meaning words. For example, những, các, mọi. So we can say tất cả những quyển sách đó đều bán rất chạy. We cannot say cả những quyển sách đó đều bán rất chạy. Here are the first exercise. Let's now fill in cả or tất cả in the following. A. Lớp đang chăm chú nghe giảng. B. Ngày mai công nhân được nghỉ làm. C. Những chiếc điện thoại này đều sản xuất ở Việt Nam. D. Tuần nay anh ấy không gọi điện cho tôi. And it's now time for you to fill in the blank. And here is the answer. A. Cả lớp đang chăm chú nghe giảng. Or tất cả lớp đang chăm chú nghe giảng. Both are correct. B. Ngày mai tất cả công nhân được nghỉ làm. C. Tất cả những chiếc điện thoại này đều sản xuất ở Việt Nam. D. Cả tuần nay anh ấy không gọi điện cho tôi. And let's now move on to the second exercise. Which of the following sentences are correct and which ones are wrong? And why it is wrong? Can you please explain? A. Cả các bạn của tôi đều rất tốt. B. Tất cả hàng hóa ở cửa hàng này đều rẻ. C. Tất cả tuần nay tôi không đi chợ. D. Ngày mai cả trường được nghỉ học. Let's now think about the answer. Did you get them all? Let's now check with us. A. Cả các bạn của tôi đều rất tốt. Using cả is wrong because the word cả is not linked with words such as những, các, mọi. B. Tất cả hàng hóa ở cửa hàng này đều rẻ. Using tất cả is correct in this case. C. Tất cả tuần nay tôi không đi chợ. Using tất cả is wrong because this word cannot be combined with words indicating time, ngày, tuần, tháng. We cannot say tất cả tuần này. We say cả tuần nay instead. D. Ngày mai cả trường được nghỉ học. It is correct. I hope you have all the right answers.